Một đoạn phim ma quái được quay lại giữa ban ngày và đã được chia sẻ bởi một người dùng Facebook có tên là TikTok Sonia. Người này cho biết vào một buổi chiều thứ Sáu ở Abilene, Louisiana, trong khi anh đang đứng đổ xăng, bất ngờ anh nhìn thấy một hiện tượng không thể giải thích đang xảy ra bên trong một chiếc xe buýt đưa rước học sinh đậu bên kia đường như thế này. Empty bus. Lúc bấy giờ xuất hiện những cái bóng kỳ lạ, rất giống của những học sinh đang lướt nhanh qua những hàng ghế trên xe. Điều kỳ lạ là khi đó chiếc xe buýt đang đậu và nhất là bên trong xe hoàn toàn trống rỗng. Sonier nói rằng anh đã đi đến tận nơi chiếc xe buýt kia đang đậu để xem điều lạ lùng kia được tạo ra bởi thứ gì. Nhưng khi anh đến nơi, xung quanh và cả bên trong chiếc xe buýt không hề có bóng dáng của một học sinh nào cả. Sonier không thể giải thích cho cái hiện tượng lạ lùng này, nên anh đã quyết định chia sẻ cảnh quay ma quái lên trang cá nhân. Và rất nhanh chóng, đoạn phim quái dị đã thu hút hơn 2 triệu lượt xem. Đến tận bây giờ, những cái bóng lướt nhanh trên xe buýt này vẫn chưa có ai đưa ra một lời giải thích nào hợp lý. Ba năm trước, điều tra viên huyền bí Dennis đã tìm đến một khu nghĩa trang nằm sâu bên trong một khu rừng lạnh lẽo để tìm hiểu về những hoạt động siêu nhiên huyền bí đã và đang xảy ra ở đây. Dennis cho biết ban đầu anh đang trên đường tìm đến một ngôi nhà bỏ hoang nhưng không tìm thấy. Thay vào đó là một ngôi nhà thờ cũ, xung quanh là những ngôi mộ không được chăm sóc. Dennis đoán rằng khu nghĩa trang này được thành lập vào thế kỷ 20 bởi chính những con số này đã nói lên như vậy. Để có được một cái nhìn tổng thể về khu nghĩa trang này, Dennis đã quyết định đặt chết một vài camera ở một vài nơi bên trong nghĩa trang như thế. Riêng cá nhân Dennis sẽ đi một vòng khu nghĩa trang và cũng trong lúc này, một trong những camera của anh ấy đã bắt được một thứ gì đó rất lạ như thế này. Xuất hiện một bóng trắng giống như một làn sương mờ đang bay lạ đà trên mặt đất vậy. Nhưng hình thù và cách nó di chuyển đã cho thấy đây không phải là một hiện tượng của tự nhiên, di chuyển từ phải sang trái và dần tan biến vào không khí. Và khi đêm đến, những điều đáng sợ hơn, gay cấn hơn đã xảy ra với Dennis như thế này. Dennis nói rằng trong bóng tối dường như có ai đó đứng phía sau và đẩy mạnh khiến anh té sấp mặt như vậy. Quá kinh hãi trước những gì đã xảy ra với mình, Dennis chỉ biết phản xạ theo tự nhiên, đó là bỏ chạy.
Vì không biết mình đang đối mặt với thứ gì, nên Dennis nhanh chóng thu dọn đồ đạc và rời đi ngay trong đêm. Bạn có thể xem chi tiết cuộc điều tra hấp dẫn này tại trang kênh YouTube Dark Ghost Paranormal. Đoạn phim ma quái sau đây được ghi lại bởi một camera an ninh và nó được chia sẻ bởi một người đàn ông người Anh có tên là Rob William. Người này cho biết lúc bấy giờ đó gần nửa đêm, chiếc camera bên hông nhà đã bắt được một thứ gì đó ma quái như thế này. Rob cho biết khi đó anh có nhận được một thông báo từ camera và đập vào mắt anh lúc bấy giờ là một hình dáng kỳ lạ như thế, giống như đó là cái bóng của một người đang đứng bất động ở cuối cầu thang, và không lâu sau đó cái bóng ma quái kia đã biến mất. Rob cho biết thêm vị trí ngôi nhà của anh đã được xây cất bên trên một bệnh viện cũ, nên anh đoán rằng bóng trắng kia rất có thể là hồn ma của một y tá. Bên cạnh đó, một số người xem hoài nghi đã giải thích rằng ánh sáng của cái đèn tự động đã phản chiếu vào ống kính của camera, và đó là nguyên nhân chính đã tạo ra cái bóng có hình dáng giống người kia. Nhưng Rob khẳng định một điều, đó là chiếc camera kia đã được anh lắp đặt vài năm trước, và nó chưa một lần bắt được hình dáng nào mà quái như vậy cả. Vậy bóng trắng này là gì?